Ừ. Mẹ cho con làm quen với âm thanh của nhà bếp nha. Ở đây mẹ có cái gì ta? Mẹ có đôi đũa nè, đôi đũa màu đen bằng nhựa. Đôi đũa là sao nhỉ? Ừ. Chúng tớ là một đôi, dùng để gấp thức ăn. Đố bạn Paris đó là cái gì? Paris không biết đúng không? Đó là đôi đũa, biết không? Mẹ cho con nghe âm thanh đôi đũa nè. Đôi đũa bằng nhựa màu đen, hay không? Đúng rồi. Vậy bây giờ là đôi đũa bằng gỗ màu đen, bằng gỗ nha, màu xám xám nè. Chúng tớ là một đôi, dùng để gấp thức ăn. Bạn Paris biết đó là gì không? Đó là đôi đũa. Không biết hả? Mẹ nói cho con biết rồi đó. Nghe âm thanh của đũa gỗ nè, hay không? Tích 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 tích. Rồi, đây là đôi đũa gỗ dừa. Chúng tớ là một đôi, dùng để gấp thức ăn. Đây nè, hay không? Giờ mẹ sẽ làm 3 cái lại với nhau nha. Hay không? Ta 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 da ta da ta da ta da ta da da da. Rồi nè, còn cái này là cái gì biết không? Cái gì? Úp mắt lại, úp che con mắt lại nào, mở ra, che con mắt lại, mở ra. Ú à, ú à, ú à. Hồ, tôi thường làm bạn với em bé thôi, khi ăn cầm tôi dễ hơn cầm đũa. Đố bạn ba đây là cái gì? Đó là cái muỗng. Đúng rồi, nghe âm thanh của tôi nè. Âm thanh của cái muỗng, âm thanh của cái muỗng, âm thanh của cái muỗng. Ú à, ú à, ú à, ú à, ú à. Âm thanh của cái muỗng. Mai mốt bạn Paris nhớ cầm mình ăn cơm nha. Rồi con cầm hai cái muỗng nè. Con cầm muỗng nè, cầm chặt vô bên đây nữa. Rồi gỡ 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 gỡ. Rồi con cầm đi, cầm chặt vô. Cầm chặt lại, gỡ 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 gỡ. Bạn Paris buồn ngủ hả? Chuẩn bị bạn Paris đi ngủ nha.